Nếu thường xuyên nghiên cứu về chủ đề tâm linh và siêu nhiên, thì nhiều khả năng bạn đã từng nghe qua khái niệm con mắt thứ ba, vốn xuất hiện rất nhiều trong tư liệu tôn giáo và cả văn hóa đại chúng như phim ảnh, truyện tranh. Nhưng con mắt thứ ba này rốt cuộc là gì? Và nó có thật sự tồn tại khi gần như bị phớt lờ bởi nền khoa học và giáo dục chính thống? Video này sẽ tổng hợp lại những thông tin liên quan đến con mắt thứ ba nhằm giúp bạn hiểu rõ hơn về giác quan bí mật này, về nguồn gốc và các đặc tính của nó. Chúng ta hãy bắt đầu với định nghĩa của khái niệm này. Con mắt thứ ba đôi khi còn được nhắc đến với những tên gọi khác như giác quan thứ sáu, thể tùng quả hoặc tiếng tùng, là một giác quan nằm ngoài 5 giác quan mà chúng ta đã biết: thính giác, thị giác, khứu giác, vị giác và xúc giác. Con mắt thứ ba thường được cho là nằm ở giữa trán. Nguồn năng lượng của giác quan bí mật này được cho là xuất phát từ thể tùng quả, nằm ở chính giữa trong lõi của não bộ. Vì là một giác quan nên chức năng chính yếu của con mắt thứ ba là tiếp thu các luồng thông tin từ thế giới xung quanh, tương tự như việc thị giác tiếp nhận thông tin dưới dạng ánh sáng và thính giác tiếp nhận thông tin dưới dạng âm thanh. Tuy nhiên, giác quan này đặc biệt ở chỗ nó không tồn tại trong chiều không gian vật lý, không bị giới hạn trong phạm vi không gian 3 chiều. Đa số các ẩn sĩ và triết gia từ thời cổ đại đã luôn bị thu hút bởi việc nghiên cứu giác quan bí mật này và cho rằng con mắt thứ ba thực chất tồn tại trong không gian siêu hình, tức không gian cao hơn không gian 3 chiều. Đây chính là lý do tại sao chúng ta không thể nhìn thấy cũng như thực sự xác định được vị trí và kích thước chính xác của nó. Ngoài ra, trong bộ môn yoga của Ấn Độ, con mắt thứ ba được coi là một trong các luân xa, các vòng xoáy năng lượng tồn tại trong không gian siêu hình, tọa lạc dọc cuộc sống, cụ thể là luân xa số 6. Với bản chất bí ẩn và khó nắm bắt, các chức năng cụ thể của con mắt này vẫn là một trong những đề tài khiến các nhà nghiên cứu chưa thể tìm được tiếng nói chung. Tuy nhiên, đa số đều đồng tình rằng, ngoài chức năng chính của một giác quan là tiếp nhận và lọc các luồng thông tin đến từ thế giới bên ngoài, việc kích hoạt con mắt thứ ba còn được cho là một trong những bước đầu tiên giúp con người đến với thế giới tâm linh siêu hình. Ngoài ra, các ẩn sĩ và bậc thầy yoga cũng cho rằng con mắt thứ ba có liên hệ trực tiếp đến trí tuệ hay siêu thức, khả năng nhận thức cao độ không bị tác động bởi cảm xúc và lòng cảm thông, cùng rất nhiều những công năng dị thường khác. Điển hình là công năng thấu thị, giúp một người nhìn thấy được những sự kiện diễn ra cách xa về cả không gian lẫn thời gian. Công năng cảm nhận được năng lượng đến từ những người hoặc đồ vật xung quanh, hoặc công năng nhìn thấy được sự kết nối từ những sự vật hoặc sự việc tưởng chừng không có liên hệ gì đến nhau. Công năng này thực chất có thể giúp một người hiểu được những quy luật vận hành vô hình của thế giới và trở nên hòa hợp với nó. Sau đây là video clip về một bé gái người Ấn Độ, người được cho là đã khai thông con mắt thứ ba. Trong clip, bé gái này đã bịt kín hai mắt thịt nhưng vẫn có thể sinh hoạt một cách bình thường. Thực hư chuyện này rốt cuộc là thế nào? Liệu đây có phải là một trò bịp bợm? Thậm chí, một số người còn cho rằng việc kích hoạt công năng đến từ con mắt thứ ba còn có thể làm cho một người có được những trải nghiệm ngoài cơ thể, thường xuyên và dễ dàng hơn. Hay nói cách khác là hồn lìa khỏi xác. Vậy, chúng ta có thể kích hoạt giác quan bí mật này cụ thể bằng cách nào? Và làm sao để đánh giá được con mắt thứ ba của bạn đang ngủ yên hay trỗi dậy? Trước hết, chúng ta có thể tưởng tượng rằng con mắt này mang hình dạng gần giống với một chiếc gương. Chiếc gương này tồn tại trong không gian siêu hình, vì thế ta không thể nhìn thấy hoặc chạm vào nó và được đính ngay chính giữa trán. Chiếc gương này khi không hoạt động phần lớn thời gian trong cuộc đời chúng ta thì xoay mặt gương vào phía trong não bộ và sẽ xoay mặt gương ra bên ngoài khi được kích hoạt hoặc bắt đầu hoạt động. Nguyên lý hoạt động cơ bản của chiếc gương như sau. Khi bắt đầu hoạt động, chiếc gương sẽ xoay từ bên trong ra ngoài. Khi xoay được ra ngoài, chiếc gương sẽ phản chiếu lại hình ảnh những đồ vật, sinh vật, cảnh vật trước mặt nó, giống như nguyên lý hoạt động của một chiếc gương soi. Sau đó, mặt gương sẽ được xoay trở lại vào trong não bộ của chúng ta. Chúng ta có thể nhìn thấy được những hình ảnh mà nó vừa ghi nhận. Động tác lật qua lật lại của mặt gương là rất nhanh, giúp chúng ta cảm nhận được những chuyển động liên tục từ thế giới xung quanh, giống như nguyên lý hoạt động của một máy quay phim, mỗi giây ghi nhận được 24 hình ảnh tĩnh. Được biết, mỗi người chúng ta bình sinh đều sở hữu chiếc gương, tức con mắt thứ ba. Tuy nhiên, ở những người có lối sống quá di vật, thuần về cảm xúc và bản năng, thì chiếc gương này dường như bị buộc chặt, không thể xoay chuyển mặt gương qua lại, khiến cho một người hoàn toàn phụ thuộc vào hai mắt thịt.
khả năng lật qua lật lại của chiếc gương chỉ xuất hiện ở những người có một cuộc sống tâm linh hướng thiện. Theo nhiều nguồn, những công năng này có thể được phân loại vào các nhóm khác nhau như: 1. Khả năng nhìn thấy những cảnh vật xung quanh mà không cần đến hai mắt thịt. 2. Khả năng nhìn xuyên qua các đồ vật, nhà cửa, tường, cơ thể người. 3. Khả năng nhìn thấy những sự việc xảy ra cách xa chủ thể cả về không gian lẫn thời gian. 4. Khả năng nhìn thấy những sinh linh thực thể đến từ những chiều không gian khác. 5. Khả năng nắm bắt và thấu hiểu bản chất và quy luật của vũ trụ thông qua siêu thức. Ở cấp độ 1 và 2, con mắt thứ ba của chúng ta có khả năng thu nhận những thông tin hình ảnh tương tự như hai mắt thịt, nhưng những hình ảnh này vẫn đơn thuần nằm trong chiều không gian vật lý và thường là ngay trước mặt chủ thể. Trong khi đó, ở cấp độ thứ ba, khoảng cách về không gian và thời gian dần trở nên vô nghĩa. Chủ thể có thể dễ dàng nhìn thấy trước tương lai cũng như quá khứ của một người nào đó. Một trong những ví dụ điển hình là trường hợp của nhà tiên tri Baba Vanga. Khi tiến đến cấp độ thứ tư, con mắt này bắt đầu đủ mạnh mẽ để tiếp nhận những chủ thể vào những chiều không gian cao hơn. Tại từng mức này, chủ thể có thể trông thấy những hình ảnh lướt qua, thường là màu đen hoặc trắng, mà dân gian có thể đã gọi chúng là ma. Khả năng này cũng thường được khắc họa qua truyền thuyết về con mắt âm dương, nhìn thấy các linh hồn trong đạo gia. Cuối cùng, ở cấp độ thứ 5, thông qua việc kích hoạt và khai mở con mắt thứ ba, chủ thể sẽ dần chuyển từ việc hoạt động dựa vào ý thức sang siêu thức. Đây cũng được cho là cấp độ cuối cùng trước khi chủ thể được chuyển sinh từ dạng người sang các dạng tồn tại cao hơn, thần thánh, các sinh linh trong không gian đa chiều. Vậy có cách nào để đưa nó vào hoạt động hay không? Có thể bạn sẽ cảm thấy khá ngược đời và thậm chí có phần hụt hẫng khi mà chìa khóa cho việc khai mở con mắt thứ ba lại nằm ở việc là quên nó đi. Thật vậy, đối với những vấn đề mang tính tâm linh, các bậc giác giả đã và sẽ luôn khuyên chúng ta là buông bỏ các chấp niệm. Trong trường hợp này là việc khai mở con mắt thứ ba, bạn đừng nên mong muốn mở nó vì nhằm trở nên ngầu hơn hay đặc biệt hơn. Thậm chí, một số các giác giả còn cho rằng khi bạn càng mang trong mình mưu cầu mở thiên nhãn, tức con mắt thứ ba, thì tâm truy cầu ham muốn này sẽ phát ra các xung năng lượng màu đen, bao vây lấy trường năng lượng xung quanh con người bạn. Một khi xung năng lượng đen này đủ dày thì thiên nhãn của bạn sẽ không thể khai mở. Con mắt thứ ba và các luân xa nói chung, theo như các giác giả, thì không phải là những thứ có thể dẫn dắt quá trình đến với thế giới tâm linh. Thực chất chúng ta phải dẫn dắt chúng. Điều này có nghĩa là việc khai mở các luân xa tùy thuộc vào việc chúng ta có biết tu tâm hay không. Khi chúng ta càng nuôi dưỡng được nhiều suy nghĩ hướng thiện, thì các luân xa cũng sẽ dần được nâng lên cùng tầm mức với những suy nghĩ này và được khai mở. Thiền định và các môn khí công nói chung cũng có thể đem lại một số ảnh hưởng tích cực, nhưng vấn đề mấu chốt vẫn nằm ở việc tu tâm dưỡng tính của chúng ta.